Chúng ta đang sống trong sự bao bọc của những chiếc hộp, cho dù đó là những cái căn nhà, những cái căn phòng hay là chính những chiếc điện thoại của chúng mình, thì những chiếc hộp này luôn mang lại một cái cảm giác an toàn nhất định. Nhưng mà có lẽ chính vì cái cảm giác an toàn đấy nên là đôi khi chúng ta đã quên mất những cái cảm xúc thật của chính mình. Chính vì vậy mà ngay khi có cơ hội thì mình đã đi tham gia một lớp học gọi là lớp trí tuệ cảm xúc. Và qua hành trình đó của mình diễn ra như thế nào thì hôm nay trong chiếc vlog này mình sẽ kể cho mọi người nghe. Hãy cùng đi thôi. Tặng chị Phương nè. Riêng quá. Thì vào hồi tháng 12 vừa rồi thì mình có cơ hội để tham gia một lớp học là lớp trí tuệ cảm xúc. Tại vì là cũng đã qua một thời gian rồi, nhưng mà mình đã hứa với tất cả các bạn ở trong lớp đấy là mình sẽ làm một cái vlog để ghi lại những kỷ niệm ấy. Bởi vì là nếu mà không có ai ghi lại thì mình sợ là sẽ đến một ngày mình sẽ bị quên mất. Và mình nghĩ là các bạn thì cũng vậy, nên là mình đã quyết định quay một chiếc vlog. Thế nhưng mà kiểu cứ có một thời gian tháng 12 thì mình khá là bận rộn. Sau đó thì Tết nhất thi cử các thứ ấy, nên cũng chưa làm được. Cuối cùng thì hôm nay thì mình cũng có cơ hội để ngồi quay cho mọi người. Thì nội dung của chiếc vlog ngày hôm nay của bọn mình sẽ bao gồm 3 phần. Thứ nhất đó là lý do tại sao mình lại tìm được cái lớp đấy và tại sao mình lại đi học cái lớp đấy. Thứ hai là mình đã học được gì từ cái lớp học này. Và thứ ba là cái suy nghĩ của chính mình. Về câu hỏi thứ nhất, tại sao mình lại tìm cái lớp đấy, thì ngày xưa năm ngoái mình có đi làm ở một chỗ trung tâm tâm lý tên là Sci-Hub. Thì ở cái trung tâm này ấy, nó hay có một vài cái sự kiện liên quan đến tâm lý khá là hay và khá là thú vị. Trong những cái sự kiện đấy thì mình có gặp một cái chị này. Chị là cái người giảng bài hôm đấy. Và mình cảm thấy là ôi, chị ngầu thế, chị nói mấy câu hay thế. Thế là Facebook nó như kiểu nó đọc được cái suy nghĩ của mình ấy. Thế là về nhá, nó hiện lên cái mục kết bạn gợi ý thì có cái chị đấy. Thế là mình quyết định là mình ấn kết bạn với chị ấy. Sau đó thì rất là lâu sau thì ở trên Facebook của chị có hiện lên một cái status. Thì chị có viết là có một cái chị này, chị đang tổ chức một cái lớp học về trí tuệ cảm xúc miễn phí, bởi vì chị cần phải làm một vài cái dự án ở bên trường của chị ý, và những cái người ở trong cái độ tuổi này thì có thể đăng ký. Thì mình nghĩ là cũng có vẻ thú vị đấy. Thế mình ấn đăng ký. Vì cái tính đặc thù của cái lớp học này, thế nên là sẽ không có lớp học thứ hai ở Hà Nội. Như mình biết sẽ không có lớp học thứ hai đâu. Đấy là lớp học đầu tiên và duy nhất thôi. Nếu sau này mà chị có dự án gì hoặc là những người ở trong cái lớp học của bọn mình có dự định làm một cái gì đấy ấy, thì mình sẽ up lên Facebook cho mọi người. Thế nhưng mà chúng ta đang sống ở Hà Nội và mình thấy là ở Hà Nội có rất là nhiều cơ hội để phát triển, có rất là nhiều những cái khóa học miễn phí và các sự kiện rất là hấp dẫn, chỉ cần mọi người đi tìm là được thôi. Thì nhân dịp đây thì mình cũng giới thiệu một vài cái nguồn để mọi người có thể tìm, ví dụ như là trang Whitebox này, những cái mục sự kiện ở trên Facebook này. Một cái mà mình rất là recommend mọi người đấy là trang web Digital 4.0. Đây là một cái lớp học do Google kết hợp với Bộ Công Thương tổ chức, dạy các kỹ năng mềm, các kỹ năng số, các kỹ năng kinh doanh, bán hàng, các thứ rất là hay. Mình nghĩ là mọi người nếu mà có điều kiện và cơ hội thì có thể đi học thử cái lớp này. Mình là một fan hâm mộ trung thành của lớp đấy và rất là hay đi học ở đấy luôn ý. Theo thì mình sẽ trả lời câu hỏi là mình đã học được gì ở cái lớp này. Thì câu hỏi này mình cũng sẽ trả lời theo hai nội dung. Thứ nhất là về mặt kiến thức. Kiến thức của lớp học được tóm gọn thành 3 phần. Thứ nhất đó là chúng ta đang có những cảm xúc gì, xác định cảm xúc của một người. Thứ hai đó là nguyên nhân tại sao chúng ta lại có những cái cảm xúc đấy. Và thứ ba đó là chúng ta cần phải làm gì với những cái cảm xúc này. Câu hỏi thứ nhất thì chúng ta đang có những cảm xúc gì. Mọi người sẽ cảm thấy nó hơi mơ hồ đúng không? Tại sao chính mình lại không biết được cảm xúc của chính mình nhỉ? Nghe thật là vô lý. Nhưng mà sự thật thì lại là như thế. Chúng ta đang sống trong một cái xã hội mà có quá là nhiều cái hộp, như mình có nói ở phần đầu của cái vlog này. Chúng ta tự lẩn trốn trong những cái vùng an toàn của chính mình, ẩn đằng sau những cái status trên Facebook, cho những cái app điện thoại. Và chính vì như vậy nên là việc chia sẻ nó càng trở nên khó khăn hơn ấy. Khi mà cái sự kết nối nó càng dễ dàng thì con người lại càng không trân trọng cái sự kết nối đấy. Chính vì thế mà mình thấy là càng ngày con người càng khó để bộc lộ những cái suy nghĩ, những cái cảm xúc của chính mình ra bên ngoài. Và đến mức mà họ quên mất là cái cảm xúc thực sự của mình là cái gì luôn. Và ở cái lớp học đấy bọn mình cũng được học là có 3 loại cảm xúc chính. Thứ nhất đó là cảm xúc nguyên thủy, đó là cậu cảm thấy như thế nào thì cậu thể hiện ra như thế. Thứ hai đó là cảm xúc lớp vỏ. Thì cảm xúc lớp vỏ chính là cái mà chúng ta vô thức tạo ra để bao bọc và che đi cái cảm xúc nguyên thủy. Tại sao lại cần phải có cái này? Thì nếu mọi người có xem cái vlog về cách hoạt động của Tarot ấy, thì mọi người có biết thì mọi người sẽ biết mình có nói đến vô thức cộng đồng. Thì vô thức cộng đồng chính là cái mà ngăn cản con người bộc lộ cảm xúc nguyên thủy của mình ra. Nó chính là những cái định kiến của xã hội, những cái văn hóa, những cái
tư tưởng khiến cho chúng ta không thể bộc lộ cảm xúc của mình một cách dễ dàng. Ví dụ như là gần đây mình có đi gặp một người bạn, thì anh ấy có nói là hồi xưa cái lần cuối mà anh gặp mình ấy, thì anh ấy đang ở trong một cái giai đoạn rất là khó khăn và có rất nhiều những cái áp lực. Thế mình mới hỏi là thế tại sao anh lại không kể cái chuyện đấy ra để em để giúp đỡ hoặc gì đấy. Thì anh ấy nói là nhưng mà anh nghĩ là đàn ông thì nên mạnh mẽ một chút, thế nên là anh cứ im lặng thôi. Mình thì mình cũng không biết lúc đấy mình cảm thấy thế nào nữa ấy. Tại kiểu mình cũng khá là quý cái người bạn đấy, nhưng mà mình cảm thấy như là mình không thể giúp được người ta. Nhưng mà vấn đề là chính người ta cũng không thể tìm được một cái sự giúp đỡ ấy. Mọi người cũng biết đấy, thì ở xã hội Việt Nam hiện nay thì đàn ông luôn phải là một người mạnh mẽ. Chính vì vậy mà nếu mà cậu chẳng may cậu yếu đuối chẳng hạn, thì cái việc thể hiện ra cái sự yếu đuối đấy là một cái gì đấy mà nó, theo mình cảm thấy nó rất là khó khăn. Chính vì vậy nên là con người thường quên cái sự yếu đuối đấy đi. Nhưng mà thực chất thì cái sự yếu đuối nó luôn nằm ở bên trong mỗi con người. Và khi mà họ quên cái sự yếu đuối đấy đi thì họ sẽ tạo ra một cái lớp giận dữ. Đó gọi là lớp giận dữ thứ nhất. Nó là sự giận dữ với chính mình. Tại sao tự nhiên mình lại có thể yếu đuối như thế nhỉ? Tại sao mình không được như thế cơ mà. Sau đó sẽ lại có thêm một sự giận dữ nữa với xã hội. Tại sao xã hội lại ngăn không cho mình được yếu đuối nhỉ? Thế là chỉ từ một cảm xúc yếu đuối, đau khổ thôi, nó tạo ra rất nhiều những cái cảm xúc khác nhau đè chồng lên nhau. Và chúng ta nếu mà không tìm xuống cái đáy của cái cảm xúc đấy, chúng ta sẽ không bao giờ biết được thực sự mình đang cảm thấy cái gì. Đấy chính là lý do tại sao mà cần phải biết được cảm xúc của mình. Thì trí tuệ cảm xúc ấy chính là biết được là mình đang cảm thấy cái gì, những cảm xúc đấy có thật không, và mình phải làm gì về những cái cảm xúc này. Trong quá trình đi học, bọn mình có được thực hành một cái bài tập, đó là nhật ký thu âm. Bọn mình mỗi một ngày trôi qua thì sẽ cầm cái điện thoại lên, mở phần thu âm ra, xong rồi sẽ nói hôm nay là ngày ABC, đã có chuyện ABC, mình cảm thấy ABC đấy. Và bên cạnh đấy chị có cho bọn mình một cái bộ thẻ giống kiểu các lá bài ấy. Chị cho bọn mình một cái bộ thẻ để xác định cái cảm xúc. Bởi vì là đôi khi rất là khó để gọi tên các cái cảm xúc đấy ấy. Nếu mà cậu có sẵn những cái thẻ bài cảm xúc ấy, thì cậu sẽ nhận định được nó một cách dễ dàng hơn. Nó giúp mình cảm thấy khá là tốt. Bởi vì là đúng là đôi khi mình không biết là mình đang thực sự cảm thấy cái gì thật, và mình cứ kệ nó ấy. Mình cứ nghĩ là kệ đi, mình không muốn nghĩ nó nữa đâu, mình không biết kiểu mọi người hay như thế. Nhưng mà thực ra thì mọi người cần phải biết để có thể giải quyết được nó. Và thông qua phần đầu của khóa học thì bọn mình đã tìm được cách để biết được cảm xúc mà mình đang có là gì. Sau đó thì sẽ đến việc xử lý là những cái cảm xúc này đang cho mình những cái tín hiệu gì. Con người mặc dù có nhiều những cái cảm xúc khác nhau, nhưng mà nó chỉ được chia thành những cái nhóm cụ thể thôi. Và những cái nhóm này thì đưa ra những cái tín hiệu rõ ràng ấy. Như kiểu là ví dụ như là cậu đang sợ chẳng hạn, thì nó sẽ cho cậu biết là cậu đang bị đe dọa bởi cái điều gì và cậu cần phải làm gì với cái điều đấy ấy. Thì nó khá hay. Sau khi xác định được những cái tín hiệu này rồi thì cậu sẽ biết là cơ thể mình, tâm trí mình nó đang yêu cầu mình phải làm cái này đây. Thì sẽ đến lúc cậu cần phải thực hành để giải quyết nó. Cả một khóa học 8 buổi là một cuộc hành trình với rất nhiều những thứ thú vị, rất nhiều những điều hay, rất nhiều những cái kiến thức bổ ích, những cái điều mà tưởng như là có thể biết một cách dễ dàng nhưng hóa ra lại không thể biết một cách dễ dàng được. Và nó giống như là một cái hành trình đi tìm lại bản thân ấy, rất là thú vị. Bên cạnh cái kiến thức thì cái mà mình nhận được ấy còn là cái môi trường nữa. Đấy là một tập hợp những bạn trẻ cực kỳ dễ thương ấy. Mọi người rất là dễ thương luôn. Và mọi người còn hay viết những cái tờ giấy nốt để khen nhau nữa. Mình rất là vui vì là mình nhận được rất nhiều những cái lời nói tích cực từ mọi người. Và mình cảm thấy là mình được boost thêm cái tinh thần, có thêm cái sự tự tin trong cuộc sống rất là nhiều. Và mọi người cũng ủng hộ kênh YouTube của mình cũng rất là nhiều nữa. Từ cái lúc mà mình đi học cái lớp đấy xong ấy, mình cảm thấy là mình được sống trong cái khoảng thời gian hạnh phúc và nhẹ nhõm nhất trên đời này. Nhất từ lúc mình biết, cảm thấy cực kỳ là nhẹ nhõm. Một điều mà mình nhớ nhất thông qua lớp học ấy, đấy là chị bảo là tất cả chúng ta đều có sự lựa chọn. Chúng ta buồn hay chúng ta vui thì là do lựa chọn của mình. Nhưng mà con người thì thường khá là hèn nhát, không dám đối mặt với việc là đấy là do mình tạo ra những cái cơ hội, đấy là do mình tự đẩy mình vào cái chỗ đấy. Chúng ta thường cố gắng để chạy trốn những cái điều đấy ấy. Nên là nếu mà cậu đứng lên, nắm lấy trách nhiệm và xử lý cái mà cuộc sống đưa cho cậu ấy, cậu sẽ biết được cậu cần phải làm gì. Và cậu sẽ làm được cái điều đấy. Và cậu sẽ làm cho mình cảm thấy nhẹ nhõm hơn, chứ không còn phải đóng vai là nạn nhân nữa. Và điều cuối cùng mà mình cảm thấy là mình đã học được đó chính là về chính mình. Chị giảng viên cũng có nói một câu mình rất là ấn tượng. Đấy là điều tuyệt vời nhất trong cuộc đời này, thứ thú vị nhất để học hỏi trong cuộc đời này chính là về chính bản thân mình. Cậu có tự tin là cậu hiểu về chính mình không? Mình thì mình không tự tin tí nào.
Vì mình cảm thấy là mình có quá là nhiều điều mà mình không bao giờ hiểu được là tại sao mình lại làm những cái điều đấy. Và mình luôn luôn trăn trở ấy để đi tìm bằng được những cái điều đấy, để lý giải bằng được. Và sau rất nhiều cách ấy, thì mình nghĩ là tìm hiểu bằng tâm lý có vẻ như là một cách khả thi nhất. Và có lẽ là mình đi tìm bao nhiêu lâu thì cũng sẽ không bao giờ là đủ cả. Cái điều mà mình cảm thấy nhẹ nhõm nhất trong cái khóa học này đó là những cái buổi nói chuyện với chị ý. Bọn mình có những cái buổi phỏng vấn trước, trong và sau khóa học. Những cái buổi đấy nó giống như là một cái tấm gương rất là trong để soi lại bản thân mình, xem mình là người như thế nào và mình có thể phát triển được đến đâu, và mình đã làm những điều gì ngốc nghếch với chính mình ấy. Mình đã nhận ra được những cái điều mà mình làm sai, và mình đã nhận ra được những cái điều mà mình có thể làm để trở nên tốt hơn. Đó chính là một điều mà mình cảm thấy rất là tích cực. Hãy coi như đây là những cái lời thực sự chân tình của mình tâm sự đến các cậu. Vậy thì sau khi kết thúc khóa học thì mình có suy nghĩ gì? Thứ nhất thì mình phải nói là mình cực kỳ là cảm ơn chị giảng viên cũng như là các bạn ở trong khóa học đã đồng hành cùng mình và đã giúp đỡ mình trong cái khoảng thời gian vừa qua. Mình nghĩ là tất cả các cái bạn đi học ấy đều cảm ơn chị giảng viên vì cái cơ hội này. Và mình nghĩ là tất cả chúng mình đều cảm thấy là thực sự là may mắn, vì trong số bao nhiêu người thì chúng mình đã là những người được chọn, the chosen one, để đi học cái lớp học này. Mình tin là tất cả các bạn đều đã có những cái khoảng thời gian khó khăn, và thông qua khóa học này thì chúng mình đều đã cùng nhau trưởng thành và trở nên tốt hơn. Sau này mặc dù có thể sẽ không gặp lại nhau nữa, hoặc là cũng có thể là sẽ gặp, mình cũng sẽ giữ gìn và trân trọng những cái kỷ niệm này đến cùng. Thứ hai thì mình cảm thấy là những cái kiến thức này là những cái kiến thức mà tất cả mọi người đều nên biết. Mình có hỏi và xin phép chị giảng viên. Tất nhiên là mình sẽ không thể chia sẻ tất cả những cái tài liệu hay là những cái mình đã được học, nhưng mà ở một cái cạnh nào đấy mình cũng sẽ cố gắng để chia sẻ cho mọi người những cái mình cảm thấy là cần thiết. Nhưng mà mình cũng không dám hứa trước, cho dù mình có làm vlog hay không thì mình nghĩ là mọi người đều nên đi học về trí tuệ cảm xúc. Mọi người đều nên đi tìm hiểu về bản thân mình, nó sẽ giúp cậu cảm thấy thoải mái hơn. Thế nên là mình mong là nếu cậu có cơ hội, thậm chí nếu cậu không có cơ hội thì cũng hãy đi tìm hiểu những cảm xúc này. Thế nhưng mà nếu mà chỉ có một mình review tốt về cái lớp này thôi ấy, thì nghe nó thật là sai, đúng không? Thế nên là bây giờ hãy cùng thử nghe ý kiến của những cái bạn học khác đã cùng đi học với mình nhé.